ghế sai của tôi. Ngoài ra còn có cối xay gió lớn. Xin hỏi bạn là ông chủ phải không? Tôi đến để xin việc. Đúng rồi, bạn muốn xin việc gì? Tôi xin việc làm thợ sửa chữa, nhân viên bảo trì. Tôi sẽ kiểm tra anh. Bạn sẽ làm gì? Tôi sẽ có rất nhiều. Tôi sẽ dùng nó để cưa gỗ. Tôi còn đập bình nữa. Đây không phải là rìu sao? Dùng cái búa này đập. Và anh không phải là cái đinh. Phút tiếp theo. Bạn không nhận ra công cụ này. Không đủ tiêu chuẩn. Ai nói tôi không nhận không đầy đủ? Bạn lại thi tôi nhé. Vậy bạn nói đây là cái gì? Cái kéo này. Cái này ai không biết. Vậy bạn nói đây là cái gì? Đây là súng đồ chơi phải không? Cái gì? Đây là máy khoan điện. Cái này tổng nhận ra rồi phải không? Cậu làm gì với cái bánh rán thế? Tôi không muốn gì. Đây là thước của tôi. Vậy cái này bạn càng không biết nữa. Cái này gọi là giấy thẻ. Và đây là kẹp máy. Ở đây có rất nhiều công cụ. Tôi thấy anh không biết ai cả. Cậu không đủ tiêu chuẩn. Cậu nên đi đi. Cái này làm sao được?